không miên rồi là ôn lại không. bay con được tóc áo gì bay cô một Có mùi.
bút đá quá đây cho còn hai nữa bài xô lướt bài bình chán không chưa có mất còn một trăm dùng pi chán đi hơi chưa có mất còn một trăm pi chán rồi chồng